Chào đón cô, bác, anh chị và các bạn đã đến với kênh HT Live. Hanos là một tập đoàn rất là lớn chuyên cung cấp về các loại thực phẩm, đồ ăn uống và là một trong những siêu thị lớn nhất tại Hà Lan. Ở đây những đồ thực phẩm của họ rất là tươi ngon. Nhà mình thì thường xuyên ghé nơi đây để mua những đồ thực phẩm ăn uống cho gia đình. Và mình tìm thấy ở nơi đây có rất nhiều loại nấm đặc biệt, tươi, ngon. Và mình sẽ chọn một loại nấm, đó là nấm bào ngư để làm món ăn cho ngày hôm nay. Những loại nấm ở đây đặc biệt là họ đều trồng trong nhà kính, rất là sạch và khi làm mình cũng không cần phải rửa nước lại. Rau củ quả và nấm ở đây thường có khi còn đắt hơn cả thịt bò. Mình mua 1 kg nấm tương đương bằng 1 kg thịt bò. Và hôm nay Huyền Trâm sẽ vào bếp với món nấm bào ngư kho rắc mè thơm ngon. Để làm món này, phần gia vị rất là đơn giản. Ở đây mình sẽ dùng là 300 g nấm bào ngư, 2 muỗng cà phê nước mắm kho quẹt hoặc có thể dùng nước tương, 2 muỗng cà phê mè trắng và 4 củ hành khô thái lát mỏng, 1 muỗng rưỡi cà phê ớt đỏ Hàn Quốc, 1 gói bột tẩm khô chiên giòn. Và bây giờ mình cùng bắt tay vào làm nhé. Nấm mua về mình sẽ cho ra tô bát, sau đó mình sẽ dùng bột tẩm khô rắc đều lên trên bề mặt. Sau đó mình sẽ rắc đều lên và tiếp tục rắc bột phủ lên trên bề mặt cho được đều. Mình chỉ cần phủ bột chiên giòn đều lên trên bề mặt thôi, mình không cần cho bột quá nhiều. Sau đó mình sẽ bắc lên trên bếp một cái nồi nhỏ, cho vào đó một cái lượng dầu vừa phải và bắt đầu mình sẽ chiên. Rán nấm cho nấm được vàng giòn. Khi dầu sôi, bắt đầu mình sẽ cho từng cánh nấm vào và rất là nhẹ nhàng để mình chiên nấm. Khi nấm đã được chiên rán đều hai mặt, mình sẽ vớt nấm ra một cái đĩa. Tiếp tục lấy một cái chảo lớn hơn, cho vào đó 2 thìa canh dầu ăn, rồi cho 4 củ hành khô mình đã thái lát, cho vào đảo phi thơm để xào nấm.
Khi hành phi đã được vàng đều thơm thì mình cho vào đó là 2 thìa canh nước mắm kho. Cho vào đó khoảng 200ml nước, 1,5 thìa muỗng cà phê ớt màu Hàn Quốc, 1 thìa cà phê hạt nêm. Rồi sau đó mình cho nấm vào và xào đảo đều cho thật thơm. Và mình sẽ xào nấm trong khoảng 3 phút. Và khi nước đã cạn, mình chỉ việc rắc một chút mè lên phía trên bề mặt và món nấm của mình đã hoàn thành. Rất là đơn giản và nhanh, mình đã có một món nấm rất là nhiều vitamin, giảm cholesterol, tăng cường sức khỏe và chất chống oxy hóa cao. Nấm bào ngư với nhiều giá trị dinh dưỡng cao. Mọi người hãy cùng vào bếp để thay đổi món ăn khẩu vị cho gia đình nhà mình nhé. Và bây giờ Huyền Trâm xin gửi lời chào và hẹn gặp lại mọi người trong những video tiếp theo nhé.